Ngoài kia biển đen sóng vỗ, những cơn mưa âm thầm ướt đôi bờ vai. Những chiến sĩ biên thi ngày đêm ghim chặt tay súng, son sắt một lòng tình yêu đất nước thiêng liêng. Nơi quê hương thanh bình, thành đô phồn hoa lấp lánh, những mái ấm êm đêm, bữa cơm đầm ấm. Vẫn dõi mắt trông về người con ở nơi biên giới, son sắt một điều tình yêu thiết tha bao la. Bay qua biển đông mênh mông trùng khơi, gửi miền biên cương xa xôi những ân tình. Biển xanh lấp lánh hai âu tung cánh, trường xa nơi ấy có anh. Bao nhiêu tình thương bay qua đại dương, gửi những chiến sĩ biên cương trái tim lòng cháy yêu thương. Trong gió sóng gió ngàn trùng vòng ba cánh xa. Ngày nào ta bên nhau cứ vui đùa hàng giờ, chẳng nghĩ rằng ngày mai ta sẽ lớn. Những ngọt ngào với những nghĩ suy, ta bên nhau trao cho nhau chẳng nghĩ gì. Ngày nào ta bên nhau cứ vui đùa hàng giờ, chẳng nghĩ rằng ngày mai sau sẽ tới. Rồi những gian khó, rồi những sóng gió sẽ khiến ta nghĩ suy. Đời như sóng gió với bao lựa chọn, mình chọn ở cùng với nhau. Điều gì quá khó với là nhiều trò, mình chọn lòng cùng với nhau. Chúng ta là bạn bè, chúng ta là bạn bè, đã cùng nhau ở bên nhau rất lâu. Cùng sẽ chia kỷ niệm, cùng sẽ chia muộn phiền, mọi chuyện hàng ngày với nhau. Chúng ta là bạn bè, chúng ta là bạn bè, sẽ cùng nhau ở bên nhau đến mãi sau. Cùng chung bước trong từng giấc mơ, không bao giờ phai, không bao giờ phai. It's been a long day without you, my friend, and I'll tell you all about it when I see you again. We've come a long way from where we began. Oh, I'll tell you all about it when I see you again, when I see you again. Damn, who knew? All the planes we flew, good things we've been through. That I'll be standing right here talking to you about another path. I know we love to hit the road and laugh, but something told me that it wouldn't last. Had to switch up, look at things different, see the bigger picture. Those were the days, hard work forever pays. Now I see you in a better place. How can we not talk about family when family's all that we got? Everything I went through, you were standing there by my side. And Chào cả nhà. Đây là những lời nói được gửi từ chỉ huy phó đáng yêu nhất đội hè 17B1. Thì mình đã có bắt đầu từ ngày mùng 5 đến 31 là ở bên nhau. Thế là cũng hơn 3 tuần. Nói chung là thời gian nó trôi nhanh thật đấy. Bắt đầu từ ngày đầu tiên khi mà xuống Vân Phúc, chị đã đếm từ ngày 1. Trời ơi, lúc đấy gặp anh Bình, chị Giang. Trời ơi, mới hết một ngày sao. Thế nhưng mà đến cái hôm trước hôm phải về thì chị còn không biết là hôm sau là phải về. Xong về nội thành, ôi những cái gương mặt vẫn ngây ngô như thế, cũng không biết thế nào. Nhưng mà chỉ biết là các em rất là tuyệt vời.
Thực sự thì chỉ có một từ duy nhất để dành cho tất cả chúng ta, đó chính là tự hào. Không chỉ tự hào về những gì chúng ta đã làm được, mà tự hào về cả những thứ mà chúng ta chưa làm được. Và chị tin chắc là sau này các em sẽ làm được. Hy vọng là tân ban chỉ huy mới của đội hè năm sau sẽ làm tốt hơn anh chị, và vẫn giữ được những cái gì đó chính là tinh thần, tình yêu và đặc biệt là cái nhiệt huyết hoạt động. Quan trọng nhất thì chị vẫn muốn nhắn gửi một câu thôi. Câu này coi như là câu ký của chị đi. Đó là chị ở đây vì chị là chị của các em. 17B1 yêu. Tạm biệt. Chào các bạn, chào 17B1. Không biết các bạn có biết chị là ai không, nhưng nghe giọng thì kiểu gì chả biết. Cảm ơn các bạn vì đã tham gia hoạt động hè, trở thành một thành viên của 17B1. Cảm ơn các bạn vì đã luôn ở bên các anh chị, giúp đỡ anh chị và cho anh chị hiểu được rất là nhiều điều. 17B1 đối với chị là một điều gì đó rất là đặc biệt. Nó đặc biệt hơn đối với chị so với năm ngoái, bởi chị thấy mình ở một vị trí khác. Và ở vị trí đấy chị được nhìn thấy các bạn, nhìn thấy các em của mình ngày một trưởng thành hơn, ngày một lớn hơn. Và nói thật với các bạn, đó là từ ngày đầu tiên chị nhìn thấy các bạn hơi có chút gì đó trẻ con, chị đã nghĩ là có khi nào hoạt động hè năm nay sẽ rất khó để đào tạo ra được những người tuyệt vời. Nhưng chỉ sau một tuần ở Vân Phúc thôi, chị thấy các bạn thay đổi rất là nhiều rồi. Tương lai các bạn có thể trở thành được những người thủ lĩnh rất là tài năng, và chị nghĩ là còn tài năng hơn cả các anh chị thế hệ này nữa. Nên không biết nói gì nhỉ bây giờ. Nó hơi khó nói một chút, nhưng chị nghĩ đó là đối với những bạn tham gia 17B1, tương lai các bạn chắc chắn sẽ là những người thủ lĩnh tuyệt vời nhất. Và chị mong rằng sang năm tới, vào mùa hè 2018, đến với đội hè C1 tương lai, chị có thể được gặp lại những gương mặt này, có thể được nhìn thấy các bạn trong vai trò là những người anh người chị, những người thủ lĩnh, dẫn dắt những thế hệ tiếp theo để đưa đại gia đình 0601 vững mạnh hơn nữa. Và chị mong rằng 17B1 đối với các bạn mãi luôn một gia đình, hay mãi luôn là quan tâm nhau. Dù có sau này khi mà các bạn đã không còn hoạt động hè nữa thì vẫn hãy quan tâm nhau như những người anh em. Em nói lâu thế. 27 tháng 7, hôm nay có thể là buổi cuối cùng của anh em đội hè tại ký túc xá ngoại ngữ này. Thì mấy ngày hôm nay chị cũng không đi tuyên truyền được với các em, cứ ở nhà lập danh sách thôi. Thì cảm thấy mình thực sự không cố gắng trong cái thời gian qua. Cái lúc mà làm truyền thông hoạt động hè thì nhiều lúc quá áp lực, không thể nào giúp đỡ các em được, không đi tuyên truyền được với các em. Thì cảm thấy mình sau cái hoạt động hè này mình không thân thiết được với các em hết ấy. Kiểu chỉ thân được với vài đứa mà mình hay hoạt động, như là cái Dơm, cái Jun, hay là đi ăn cơm mà ngồi với cái khủng long đen, hay là cái Chim, cái Phương. Còn mấy đứa kia thì cũng chỉ là kiểu nói chuyện qua, cũng không đến hẳn là thân thiết cho lắm. Thì chị cảm thấy rất chi là tiếc vì đã không cố gắng. Cảm thấy mình nhiều lúc cũng chưa trưởng thành, vẫn cái tính trẻ con. Tại vì cái hồi năm trước chị đã không tham gia hoạt động hè, thì cái tính của chị đã thế rồi. Thì chị rất mong sau này sẽ thân với các em được nhiều hơn. Còn mấy ngày nữa thôi, thì mong rằng đội hè 17B1 của chúng ta sau khi kết thúc cái hoạt động hè này thì vẫn liên lạc với nhau, vẫn như bây giờ. Đừng ai quên đi đội hè của mình. Đôi khi là
buổi sáng chỉ cần giặt quần áo thôi, xong buổi trưa là nói chung là không phải vất vả như buổi sáng thì muốn cho các em đi tuyên truyền nhưng các em lại quay lại thương mình các em không đi. Không biết nói gì nữa. Nói chung là thực sự là khi ở dưới Vĩnh Phúc thì mình bị thiếu ngủ cực kỳ luôn. Chẳng hiểu sao nhưng mà lúc nào cũng trong cảm giác cũng buồn ngủ, kể cả khi nấu cơm cũng thể ngồi ở ghế mà ngủ được. Có thể là các em nhìn thấy nữa, thế là các em rất là thương. Các em thương mình bao nhiêu thì mình lại thương các em hơn các em bấy nhiêu. Thương cả các bạn hậu cần và nhất là thương các bạn đi tuyên truyền. Nhìn các bạn chưa về mà nằm ngủ ấy, nhìn khuôn mặt mệt mỏi nhưng mà khi mà tỉnh dậy thì lúc nào cũng có một cái ý chí rất là lớn, làm sao mà để đi tuyên truyền được rất là nhiều người và được chỉ tiêu. Và nói chung là nhìn được thấy sự cố gắng của các em, không chỉ trong công việc hậu cần mà nhất là cả công việc đi tuyên truyền nữa. Cũng không biết nói gì nhiều hơn, thì chỉ biết nói là thương các em rất là nhiều. Muốn nhắn nhủ tới các em là sau khi hoạt động hè thì các bạn hãy tự tin thể hiện bản thân mình hơn, cố gắng và nỗ lực nhiều hơn nữa, bởi vì chính các em sau này sẽ trở thành những người thủ lĩnh, những người mà sẽ lại tiếp tục dẫn dắt các thế hệ sau để tiếp tục chiến đấu và có những thành tích đáng kể. Xin chào cả nhà. Ở đây thì mình xin chia sẻ một chút với các bạn về những suy nghĩ và tình cảm của mình trong 3 tuần mà chúng ta cùng nhau. Chúng ta cùng nhau trong vòng 3 tuần từ ngày 10 cho đến ngày hôm nay thì đã là thời gian cuối cùng mà chúng mình ở bên nhau. Thì bản thân tớ từ khi mà được biết là mình có tham gia mùa hè và làm trong ban chỉ huy thì thực sự là tớ cũng không biết là tớ thực sự là tớ lo nhiều hơn là tớ vui, bởi vì cùng bằng trong lứa các cậu mà làm trong ban chỉ huy thì nhiều cái có thể tớ còn thiếu sót, còn không bằng các cậu mà các cậu vẫn rất là tôn trọng và giúp đỡ tớ rất là nhiều. Thì hoạt động hè thì sắp tới đã đến thời điểm kết thúc rồi, nhưng mà tớ vẫn còn tiếp nối rất là nhiều, vẫn chưa có nhiều thời gian ở bên mọi người. Lý do là tớ bảo chị Nhài là tớ có vừa đùa vừa thật, và chị Nhài là chị Nhài ơi, em sẽ cho chị đi hòa nhập với cộng đồng để em ở nhà. Nhưng mà đấy cũng là một trong những lý do là tớ muốn có nhiều thời gian ở bên các cậu nhiều hơn để tiếp xúc với từng người một, bởi vì thời gian tớ tiếp xúc với các cậu không nhiều, và đặc biệt là nằm trong ban chỉ huy thì tối hay là những lúc sinh hoạt thì tớ cũng ở bên phòng của chỉ huy, tớ không ở phòng trường học các cậu. Thực sự thì cái thời gian buổi tối mới chính là lúc mà cái tâm trạng và cảm xúc con người nhiều nhất. Lúc đấy nếu mà có người cùng nhau thì có thể kể cho nhau những chuyện hoặc là những tình cảm của mình, nhưng mà lúc đấy thì chúng mình lại không gần nhau. Thực sự là tớ rất là tiếc nuối về điều đấy. Thì hoạt động hè cũng sắp kết thúc rồi, thì tớ cũng có chút chia sẻ như vậy thôi. Thì sau đây thì tớ cũng xin chúc cho tất cả các bạn đã tham gia hoạt động hè sẽ luôn gắn bó với nhau nhiều hơn, và đặc biệt là các bạn là những người sẽ trở thành ban điều hành của các đội. Các bạn đã là người đã, đang và nhận nhiệt từ các anh chị thì sẽ giữ và truyền nhiệt đó đến các em của mình. Chúc các bạn thành công. Các bạn dậy đi ạ. Các bạn có 15 phút để chuẩn bị. Xin chào mấy đứa, chị là chị Quỷ đây. Chị Quỷ rất là độc ác. Không những độc ác mà còn rất là bẩn, rất là thích cho anh Duy vào thức ăn để cho các em ăn. Nhưng mà chị biết là các em rất là thích, đúng không ạ? Thực ra thì đi đến thời điểm này rồi, những ngày cuối cùng rồi, thì có những câu mà có lẽ chị chưa bao giờ nói với các em, như là chị rất là tự hào với các em. Chị rất là hãnh diện khi mà mấy đứa đã biết ghim bớt cái tôi của cá nhân xuống để vào tập thể này. Mấy đứa cũng đã biết khóc, biết cười, biết khóc. Những giọt nước mắt của mấy đứa thực sự là làm cho chị cảm thấy rất là đau, vì chị rất là thương mấy đứa. Có thể là
Các anh các chị không bao giờ nói với các em là chị thương em rất nhiều, anh thương em lắm. Nhưng mà các em biết đấy, anh chị luôn luôn dõi theo các em. Mặc dù là có quát đi chăng nữa thì sâu thẳm trong trái tim của các chị vẫn rất là thương mấy đứa. Các anh chị đã từng giây từng phút nhìn các em trưởng thành. Mặc kệ người ngoài có nói gì đi chăng nữa thì đối với anh chị đã dám đi, dám làm, dám hành động là mấy đứa đã vượt ra khỏi cái khuôn khổ của bản thân mình, đã trưởng thành được một bậc rồi. Kể cả là có đi đến cái đích cuối cùng hay không, chị sẽ mãi nhớ và mãi luôn tự hào về mấy đứa. Về những lúc mà mấy đứa ốm nhưng mà vẫn cứ cố để đi tuyên truyền. Về những giọt nước mắt của Chim, của Ngân, của Mộc, của Hạnh. Những giọt nước mắt khi mà chúng ta phải chia tay nhau, hay đơn giản chỉ là những giọt nước mắt hạnh phúc khi mà chúng ta tuyên truyền đến rất là nhiều người. Có thể là thời gian không bao lâu, nhưng mà đã quá đủ để chúng ta biết chúng ta thực sự là một gia đình. Chỉ muốn nói một câu thôi, là anh chị luôn ở đây, chờ mấy đứa, sẵn sàng giang tay để đón mấy đứa về. Mặc kệ là mấy đứa có biết là anh chị đang chờ đợi hay không, thì anh chị vẫn đứng ở đây. Và hãy luôn nhớ rằng không bao giờ có con đường cùng, chỉ có những ranh giới. Điều quan trọng là các em có biết vượt qua ranh giới để chạm tay đến thành công hay không. Chị sẽ nhất nhớ các em, rất nhớ 17B1. Chị yêu các em rất nhiều. Tạm biệt. Đây là tiếng nói Việt Nam, phát thanh từ Hà Nội, thủ đô nước Cộng hòa xã hội chủ nghĩa Việt Nam. What's up anh em? Rất là bất ngờ khi mà được đề xuất là nói một chút gì đó để tổng kết hoạt động hè năm nay. Mặc dù chúng ta chưa kết thúc, nhưng mà ngày hôm nay có lẽ là ngày cuối cùng chúng ta được tập trung ở cùng nhau ở trong một căn phòng ở ký túc xá Đại học Ngoại ngữ của đội hè 17B1. Thực sự là trước khi đi, như anh đã chia sẻ rồi, là anh cũng rất là lo trong năm nay thì mình có thể làm được những gì. Trong đợt hè này thì mình có thể là một đứa các anh chị có thể dẫn dắt được các em hay không. Nhưng mà rất là may là bên cạnh anh thì có rất nhiều các anh chị khác, rất nhiều các anh chị trong ban chỉ huy, cùng các anh chị không tham gia đội hè nhưng vẫn giúp đỡ ở bên ngoài. Thực sự đấy là những cái sự giúp đỡ mà anh cảm thấy là nó rất là tuyệt vời. Và nếu không có sự giúp đỡ đó thì anh cũng sẽ không làm được những cái gì mà anh làm được. Đặc biệt hơn nữa là anh được cùng sống, cùng hoạt động cùng các em. Thực sự là những con người hết sức tuyệt vời. Những con người ở Vân Phúc, chúng ta có khoảng hơn 30 con người. Về đến ngoại ngữ chúng ta có các anh chị, nó rất là đặc biệt. Tuy nhiên không phải vì thế mà khi về đến ngoại ngữ chúng ta không có nhiều kỷ niệm. Chúng ta anh chị, anh thực sự là rất là bất ngờ và cảm động về sự sâu sắc và trưởng thành của từng người. Anh chỉ muốn rằng là các em hãy cứ bộc lộ hết bản thân mình trong mọi lúc mọi nơi và không e ngại thể hiện bản thân cũng như là thể hiện những ý kiến cá nhân của mình. Tuy nhiên thì nó phải ở trong một khuôn khổ nhất định. Trong quá trình hoạt động thì các anh chị có những lời nặng lời hoặc là mắng mỏ hoặc là trách mắng các em. Tuy nhiên thì anh mong rằng là các em hiểu đấy là những cái lời mà nó rèn giũa con người của mình, rèn giũa cái sự kỷ luật của mình. Nếu không có những lời như vậy mà chỉ có những lời yêu thương nhẹ nhàng, tình cảm quá thì nó sẽ không phải là một cái mùa hè thật là ý nghĩa cho các bạn. Xin chúc tất cả các bạn sức khỏe, chúc các bạn sang năm học mới có một năm học thành công. Chúc những ai vẫn tiếp tục hoạt động thì hoạt động tốt. Các bạn sẽ cùng nhau đoàn kết đưa chi hội ta phát triển hơn, đưa hội máu phát triển hơn và cứu được nhiều người bệnh hơn. Ok, các bạn tuyệt vời. Vì lòng quyết tâm còn có, chặng đường bước đi còn bất ngờ và đỉnh núi cao vẫn đâu